đây là những hình ảnh mà Châu đã chụp ở nơi đấy. Có rất là nhiều hình đẹp ở đây và công nhận là vắng vẻ thật. Nhưng mọi người ơi, nó rất nguy hiểm. Và đây là một cái khu mà phải nói là buôn bán những cái chất cấm hay là những cái nơi rất là nguy hiểm. Xin chào mọi người, và Châu đã quay trở lại rồi đây. Đã khá là lâu rồi mình mới gặp nhau và chắc là mọi người cũng biết lý do là gì. Lý do chỉ đơn giản là vì một tháng vừa rồi là mình quá bận. Mình bận lắm nên là mình không có một lúc nào để mình có thể làm video hết ạ. Và mình cũng đã xin phép mọi người là cho Châu nghỉ vài tuần không làm YouTube nữa. Và cảm ơn mọi người rất là nhiều vì đã cho Châu nghỉ. Và bên cạnh đó mọi người còn ủng hộ Châu rất nhiều trên các kênh như là Facebook hay là Instagram, hay là những cái bài báo mọi người share và mọi người để lại cho những cái bình luận rất là mát lòng mát dạ trên tất cả các hình ảnh và video của Châu. Cảm ơn mọi người rất nhiều. Châu cũng mong rằng là qua cái video này thì mọi người sẽ có một cái nhìn rõ nét hơn về công việc của Châu. Chắc là mọi người cũng tò mò là trước mỗi show diễn hay là trước mỗi khi mà Châu đi làm xa thì Châu phải làm những công việc gì, ngoài công việc là phải pack đồ hay là phải chọn đồ đẹp để bị mang đi, đúng không? Công việc của Châu sẽ chia ra hai mảng là online và offline. Thì online chính là những cái hình ảnh mà mọi người nhìn thấy Châu trên mạng xã hội, video hay là những bài viết. Còn offline là những cái lúc mà Châu đi show diễn hay là Châu phải đi quay chụp. Và mọi người sẽ thắc mắc là tại sao mà Châu mất tích trên Instagram kiểu vài ngày hay là vài tuần, cũng có những lúc như vậy. Là những cái lúc đấy thì Châu đang phải đi họp và họp team mình để xem là tháng tới mình sẽ làm gì, rồi phân chia mọi người làm mỗi người một công việc riêng. Hiện tại thì Châu làm mọi thứ theo hệ thống và mình nghĩ là hệ thống là cái thứ mà giúp mình phát triển. Mọi thứ nó phải quy củ, nó phải có trật tự, nó phải có kế hoạch rõ ràng thì mới là một con đường đi xa được. Rồi, và tiếp theo vẫn sẽ là cái công việc là trước khi show diễn thì mình sẽ phải pack đồ, mình phải ra sân bay. Và đây là hình ảnh của Châu lúc mà 4 giờ sáng ra sân bay ở Thái Lan. Tại sao mà mình lại lúc nào bay cái chuyến tờ với cả 5 giờ sáng? Tại vì mình cần cái thời gian về nhà càng sớm càng tốt để mình có thời gian pack đồ á. Và đây là cái cảnh mà Santa đi theo mình để pack đồ. Châu mở cái vali ra ấy, như là một cái thói quen của Santa Bido là biết là Châu sẽ sắp đi rồi, là đột nhiên là sẽ nhảy vào xong nằm lên cái vali của Châu rồi khóc. Và tất cả những lúc mà mình ở trên máy bay hay là mình ở sân bay thì mình đều cố gắng là kiểu giãn cơ ấy, vì bay nhiều rất mỏi mọi người ạ. Đây là cái gương mặt cau có lúc transit. Tại lúc đấy là mình đang phải chờ để chuyển máy bay ấy, là mình có khoảng tầm mấy tiếng ở sân bay để ngồi chờ, thì mình thường sẽ phải ngồi check lại tin nhắn với cả xem team mình có ai đang hối mình làm cái gì không, rồi check lại tất cả những việc ở nhà để hoàn thành nốt, nên là thường cái mặt sẽ kiểu đăm đăm. Và giờ thì mời mọi người nghe chuyện vui của anh Cam Minh Thắng. Sáng nay thì Châu bay về Sài Gòn là lúc 9 giờ sáng, sau đó thì mình chạy về nhà rồi mình pack lại hết đồ, xong rồi đi thử đồ, fitting đồ, xong rồi về cũng lựa đồ, mọi thứ cuộc đời này. Sau mình còn phải tập một phát, tại vì mấy hôm vừa rồi mình đi Thái thì mình bị đau lưng khủng khiếp, nên là mình phải về mình giãn cơ mất 2 tiếng để cho không phải mình có thể bay được 20 tiếng. Anh Cam Minh Thắng đã rất chủ quan bảo là từ nhà mình ra sân bay chỉ có 30 phút thôi, nhưng mà quên mất hôm nay thứ 6 rất là tắc đường, nên là mình ra sân bay phải hơn 1 tiếng lận, và cuối cùng là đã bị trễ chuyến bay. Anh ạ, anh cảm thấy thế nào khi ra chuyến bay? Thế mình đang đâu? Răng đâu ra, có mang ra ngoài đâu? Anh cảm thấy là mồm đang thối hoăng đấy. Từ tối hôm qua giờ chưa đánh răng rửa mặt. Từ sáng hôm qua, từ lúc bay từ Bangkok về, đánh dậy từ lúc 4 giờ sáng ở Bangkok, đánh răng từ lúc đến tận bây giờ chưa cả luôn. Mồm thối hoăng lên. Anh Hà hơi ở đây nào? Đến 80% các chuyến bay của mình là mình bay một mình. Cái quãng đường bay của mình rất là buồn. Đôi khi là có anh Thắng qua thì anh ấy hay trêu Châu ấy, thì là Châu sẽ vui hơn. Bây giờ là đến cái giai đoạn mà mệt nhất này, đó chính là lấy vali chờ đi ra Tân Nam khách sạn. Mình cứ lo là không được nhập cảnh ấy, thật ra người ta mở ra không bị đập cập con dấu à. Trước khi đến thì kể cả bạn bè mình cũng như là nhân viên ở phòng vé, nhân viên phòng vé ở sân bay Tân Sơn Nhất cũng có nói bọn mình là phải cẩn thận, bởi vì mình xin visa vào Pháp nhưng lại nhập cảnh vào Ý trước, như thế là không được. Mình sẽ phải chứng minh là mình sẽ ở Pháp lâu nhất và phải cho họ xem những cái booking phòng rồi vé các thứ của mình để mình chứng minh là mình sẽ đến Pháp và ở đấy lâu nhất. Và kết quả là sau bao nhiêu lo lắng thì khi đặt chân đến đây, mình đặt cái hộ chiếu lên thì nhân viên hải quan anh ấy mất khoảng độ 1 giây
Để anh dập bạch một cái mà mình vừa đặt lên anh dập luôn và anh không thèm nhìn là mình có visa hay không. Là mình thực sự rất là hụt hẫng và buồn tủi. Anh cứ bảo em là do con bên nó. Rất mất thời gian. Còn anh thì anh vừa đặt hộ chiếu lên cái anh ấy bạch phát. Thường thì sau khi mà mình lấy vali xong này thì mình sẽ kéo ra rồi mình lên xe, mình về khách sạn, mình về Airbnb. Nào, tình hình thế nào rồi? Tình là đánh mã các bác là siêu đẹp ý, mắt là khó đánh nhất. Anh cảm thấy như nào về cái nhà này? Anh chỉ cần biết là anh thấy gói gương to này anh đặt thế là xong. Không cần gì nhiều. Nỗi khổ lớn nhất là khi đi đâu mà không có gương. Nhiều khi mình đặt nhà mà có những cái gương mà nó chỉ có gương phòng vệ sinh nó cao đến đây thôi này. Rồi bắt đầu không nhìn thấy quần áo mình mặc như nào có hợp không, nên mình cứ phải bắt đầu trèo lên ghế, bắt ghế lên mình đứng như này. Không biết là đẹp hay không? Tôi phải hỏi em này, anh mặc cái này có đẹp không? Không, anh ơi, em mặc không? Được, xong mình nghĩ chắc gì đã được thì lại cởi ra, lại thay. Quay lên nào. Wow, em ơi em xinh guitar. Sau một cái thì sẽ đi chụp hình. Đây là hình ảnh mà Châu đi chụp hình ở Milan. Và mọi người thấy không, lúc nào cũng sẽ là tìm được những cái địa điểm mà kiểu không ai hiểu tại sao mình có thể đi vào đây mình chụp hình á. Thì bình thường là như thế, mình sẽ chọn những cái địa điểm mà không ai chụp mà lên hình rất là hay cho mọi người xem cái hình kết quả cái hình này của Châu. Và đây cũng là một trong những lý do mà da của Châu cháy nắng hết tháng ngày này, tháng ngày khác không bao giờ trắng được. Mọi người biết đấy, lúc mà chụp hình thì không phải là tách một phát là xong. Nên là sẽ có những lúc như vậy, có những lúc mà Châu chỉ mất khoảng tầm 5 phút để ra bộ hình. Nhưng mà có những cái lúc thì sẽ mất rất là nhiều thời gian. Có hứng thì sẽ làm mọi thứ sẽ đơn giản hơn. Nhưng mà không phải lúc nào mà mình cũng có cái tâm trạng tốt, không phải lúc nào mà mình cũng có cảm hứng được. Thì những cái lúc đấy thì mình phải cố gắng thôi. Chứ không thể nào mà vì không có cảm hứng mà Châu không chụp hình, và không có cảm hứng Châu không đi làm được cả. Châu không thể nào mà vì cái cảm hứng của mình để ảnh hưởng đến người khác. Anh Thắng đi thì có nghĩa là sẽ có một người pha trò cho mình để mình cười thôi, hay là có những người tâm sự nói chuyện với mình thôi. Còn những cái việc mà như kiểu make up hay là đồ đạc quần áo các thứ thì tất nhiên là mình phải làm rồi. Đấy là lý do mà Châu phải FaceTime make up với cả chị C make up. Có một kim tuyến lên. Có một kim tuyến. Chúng ta đang đến với chương trình câu truyền hình trực tiếp giữa nửa vòng trái đất, giữa cô nàng Châu Bùi và make up nghệ sĩ Phương Si, Phạm Hà Phương. Chúng ta nhận thấy được nụ cười đầy phấn khởi, phấn khích của cô nàng Phương Si vào lúc 4 giờ sáng theo tính theo giờ Việt Nam, khi bị gọi dậy bắt cầu truyền hình để make up. Đi Milan là chỉ có lệch khoảng tầm 5-6 tiếng ấy, là đỡ hơn rất là nhiều. Cái chuyến mà Châu đi Mỹ là lệch đến 12 tiếng so với Việt Nam. Thế lúc nào chị Si cũng phải thức đến Châu đến 4 giờ sáng, hoặc là dậy từ 4 giờ sáng để bắt đầu FaceTime make up cho Châu ấy. Đấy là một cái mà Châu muốn cảm ơn chị Si, vì một người chị lúc nào cũng hết lòng vì em. Rồi, và sau khi make up sẽ là một cái giây phút sung sướng nhất. Sau make up một cái mà mình thấy make up vậy là mình sẽ vui hơn rất là nhiều. Và lần này mà Châu với các anh Thắng đi show của Gucci thì phải nói là một cái thắng lợi rất là lớn với chúng mình. Hình ảnh của chúng mình hôm đấy mình rất là ưng ý và nhận được hàng loạt những cái lời nói có cánh của mọi người dành cho Châu với anh Thắng, và mọi người có vẻ như là ủng hộ mình rất là nhiều. Tại vì tất nhiên rồi là mình đi show thì mình vẫn phải lắng nghe xem ý kiến của mọi người thế nào. Và cái bộ quần áo của chúng mình mặc còn được nói là bộ chống khổng nghiệp với cả chống thị phi. Và Châu vẫn nhớ cái lúc mà trong show diễn thì anh Thắng quay ra bảo mình là Bò ơi. Không phải Bò ơi. Bò ơi. Bò ơi. Cuối cùng thì chúng mình cũng đạt được thêm mục tiêu nữa rồi. Lần nào chúng mình xem những cái show diễn ở trên YouTube và trên TV, chúng mình cũng nói với nhau là ôi, hai đứa mà ngồi đây với nhau chắc không á nhở. Hôm đấy đúng là hai đứa kiểu mắt rưng rưng luôn đấy, hạnh phúc lắm, kiểu đúng là thực hiện được một cái mục tiêu lớn của mình. Tại vì nó không phải là một cái điều dễ dàng, không phải là một ngày 2 cố gắng mà có thể có được những cái tấm vé mời, gọi là một cái thành quả và cũng là một cái động lực phấn đấu của chúng mình. Ok, cố lên nhá, năm tới cố lên, nhiều show diễn hơn nữa nhá, hai đứa cùng đi với nhau, em đi mình buồn lắm. Sau show diễn một cái thì mọi người sẽ thấy là Châu cập nhật hình ảnh ngay lập tức. Về một cái là chúng mình bắt đầu lọc ảnh, gửi hình, sửa edit hình, bắt đầu update liên tục. Trong khoảng tầm 4 tiếng liên tục, vậy là đến đêm của chúng mình vẫn đang ngồi edit ảnh. Em vẫn nhớ anh photo lần đấy đi với cả Châu và anh Thắng ở Milan, và là
mọi người có muốn đi ra ngoài ăn không? Nhưng mọi người thì kiểu hai người đều kiểu không, mọi người cần sửa hình, mọi người cần phải lên bài ngay lập tức. Chúng mình rất là có đam mê về việc đấy. Nên là nhiều khi mọi người hỏi là tại sao mà đi show mà không thấy kiểu đi ăn hay là đi Milan mà không thấy check in ăn uống gì hết. Thật ra là vì bọn mình cảm thấy cái việc mà đi show về và dành luôn cái thời gian đấy để lên bài ạ, hay là để edit hình ạ, mình cảm thấy hạnh phúc hơn. Về nhìn những hình ảnh đó hay là nhìn những cái lời bình luận của mọi người dành cho chúng mình cảm thấy hạnh phúc hơn là việc mình đi ăn. Vì ăn thì ở đâu cũng được mà, lúc nào ăn cũng được, nhưng mà cái giây đó chỉ có một lần thôi nên chúng mình sẽ dành hết sức lực để chúng mình làm. Ngày thứ 3 ở Milan, và buổi sáng này Châu có một buổi xem tận mắt bộ sưu tập của Gucci. Ngày hôm qua thì chạy show 1 viên nhưng mà rất là vui. Và bây giờ thì mình đang ăn mì để chuẩn bị chạy ra sân bay. Thật sự là mỗi lần đi show ấy, là lúc nào cũng là mì là cái lựa chọn tối ưu nhất. Một là ăn cho thật là nhanh để còn kịp chạy show, hai là Đúng nói thế là ngon nhất luôn. hai là đói quá sắp chết rồi nên phải ăn cho nó đầy bụng. Nên lúc nào trong vali của mì. Chúng mình sẽ chuẩn bị đi ra sân bay, xong rồi bay về Hà Nội, Sài Gòn, còn anh Thắng thì bay sang Đức chờ Châu, rồi bay về Sài Gòn 2 ngày để đi làm, cho nó lại bay thẳng về Paris. Không dám nghĩ đến tí nữa là ngồi 2 từ máy bay nữa. Bỏ cố lên nhá. Châu vừa mới xuống sân bay một cái thì thấy anh Di với cả Hạnh đã cầm một cái bảng tên Châu vui ở giữa sân bay. Bạn không hiểu được cảm giác lúc đấy Châu xấu hổ như nào đâu, vì Châu mình đang kiểu tồi tàn, kiểu rất là không có một tí năng lượng nào ấy, mà nhìn thấy mọi người mà Châu chỉ muốn khóc ngày đấy thôi. Lúc mà mình gặp hai người là mình quên hết luôn ạ, và mình rất là vui vẻ. Thì Châu nghĩ là Châu cũng là một cái người mà sống rất là cảm xúc, và chỉ cần những cái điều rất là nhỏ là mình thấy vui. Sau khi mà Châu trở lại từ Milan thì Châu phải đi quay một cái TVC, Châu đi quay quảng cáo, mất 1 ngày, sau đó thì hôm sau mình lại pack đồ và lại là Santa nằm khóc. Pack đồ xong thì lần này mình sẽ bay sang Paris một mình ngay ngày hôm sau. Mình bay sang Paris mất 17 tiếng, cả transit nữa thì là mất khoảng tầm 1 ngày, cả check in check out. Và về một cái thì ở Paris là gặp mọi người ở đây rồi, là tất cả mọi người bay từ Hà Nội sang Paris. Anh Thắng thì bay từ Đức sang Paris, còn mình Châu là bay từ Sài Gòn thôi. Sẽ gặp mọi người là Châu. Và việc đầu tiên mà Châu về Airbnb, về nhà, đó chính là cầm cái con lăn của Châu ra. Trời, cái con lăn này là con lăn mà Châu không bao giờ sống thiếu, vì nó sẽ giúp cho cái lưng Châu ấy kêu phê lắm. Đây, thì hai chân thế này, rồi nằm ở đây, nằm đúng ở đâu nhá. Con lăn nó thả lòng người ra, thở. Thở được chưa? Thở mới kêu. Thả lỏng người đúng không? Đau quá, đau lưng quá. Mày thả lỏng người đã. Trời ơi, con đi ra. Và lần này thì Châu quyết định là mình sẽ đầu tư một cách xứng đáng, bằng cách là mình sẽ đầu tư mang cái ekip mình đi, là gồm có cả anh quay phim chụp hình, rồi có cả anh Tú make up cho mình, có cả anh Thắng. Tại vì lần này anh Thắng cũng đi show với Châu nên là lần này là full team, và Châu rất là hạnh phúc về lần này. Mặc dù là đây là một cái sự đầu tư và tất nhiên là sẽ tốn kém chứ, nhưng mà vì lần này mình muốn là mình đã là một đại diện của Việt Nam thì mình hãy để cái thời gian mà mình phải ngồi 3 tiếng make up ở trước gương, 13 tiếng make up ở trước cửa sổ, hay là mình mất rất là nhiều thời gian để tự chụp hình hay là tự quay hình, thì mình để cái thời gian đấy để mình lấy lại cái tâm trí mình, vì mình đã quay một thời gian rất là dài rồi, mình đã phải đi một thời gian rất là dài rồi, mình nghĩ mình không còn cái sức lực để mình có thể làm được tất cả những công việc đấy nữa. Đây là lý do mà lần này đi Paris là Châu phải có team đi cùng, phải có ekip đi cùng, và sự đầu tư xứng đáng là lần này hình ảnh Châu ưng lắm. Tất nhiên là với cái khoản mà mình đầu tư thì mình có thể cầm cái khoản đấy để mình đi mua túi, đúng không? Mình có thể là mình đi du lịch, mình có thể là mình đi chơi một chỗ nào đấy để hưởng thụ thôi. Nhưng mà càng lớn hay là đến khi mà Châu làm việc càng nhiều rồi thì Châu càng muốn là dành tất cả những cái gì mà mình có để đầu tư xứng đáng cho hình ảnh của mình. Tại vì càng khi mà Châu đã được mọi người càng đón nhận và Châu có cơ hội được để ra những cái đấu trường quốc tế cũng như là đi các show diễn quốc tế, thì mình phải làm cái gì đó, mình phải đầu tư thế nào đó để cho xứng đáng với những cái gì mà mọi người ủng hộ. Mời mọi người xem lại những cái thước phim mà Châu đã ở Paris. Để anh Tú vẫy tay với khán giả nào. Châu Châu Bùi. Đây Thắng. Dìa
Rapper số 1 Hà Nội. Lát sáng khỏi tay vào các bạn ạ. Đây là bom vào đầu đâu cả. Rồi, mát quá. Chưa hàng rồi. No, we're good, yeah. Mọi người cẩn thận nhá, đi khác là người ta hay kiểu ra giúp mình ấy, xong một là sẽ chặt tiền mình, sẽ bắt mình đưa tiền, mặc dù là kiểu mình cũng không cần giúp ấy, hai là sẽ cứu mình. Để đứng bên ngoài là một chàng trai này, không phải là nhân viên của tàu nhưng cứ đứng mời mọc mọi người đi qua đây, mời anh vào đây, hướng dẫn mọi người, thực chất là không phải là nhân viên. Cao phải váy quay lên đấy. Và đúng là muốn có hình đẹp thì đôi khi là mình sẽ bất chấp tất cả mọi thứ, và nhiều lúc thì sẽ hơi dại dột một chút. Như là lần vừa rồi mình đi Paris thì mình có một cái nơi mà mình bảo với cả anh fan photographer là anh ơi em muốn đến một cái nơi nào ấy mà nó vắng vẻ một chút, nó không nhiều khách du lịch để em có thể có những cái góc chụp hình nó lạ này và nó độc. Thì anh fan đã dắt Châu tới một cái nơi mà đúng là không có ai cả. Và đây là những hình ảnh mà Châu đã chụp ở nơi đấy. Có rất là nhiều hình đẹp ở đây và công nhận là vắng vẻ thật. Nhưng mọi người ơi, nó rất nguy hiểm. Và đây là một cái khu mà phải nói là buôn bán những cái chất cấm hay là những cái nơi rất là nguy hiểm, trời nguy hiểm lắm. Thì cái lúc mà Châu đến cái khu này, Châu chụp hình, Châu đang chụp á, thì có một cái khu chung cư ở trên cái chỗ mà Châu chụp, là ở trên là có một khu chung cư, thì thấy có mấy anh trông rất là sợ ấy, đi ra huýt sáo, xong rồi chỉ mấy cái bạn trẻ con ấy là chỉ hội của mình. Tại vì nhìn người ta đã thấy là một người xấu rồi ấy, xong người ta đang có một cái ý định là chỉ vào hội của mình và đang nói gì đó với nhau, xong rồi tất cả mọi người quay ra nhìn bọn mình. Rồi bọn mình chạy quá trời chạy ấy, thì lúc mà mình chạy vào một cái khu để xe của họ để lên cái siêu thị để gọi là có một chút an toàn ở đó, thì ai ngờ rằng là đi qua cái khu gửi xe lại có rất là nhiều người xấu ở đấy, và họ nhìn thấy Châu với cả cái ekip mình. Thì thấy lúc ấy Châu đang chụp hình, Châu đang mang cả vali chụp hình á, là nhìn thấy có rất là nhiều đồ để đi theo rồi. Thế là họ đi theo Châu suốt 2 tầng để xe ấy, là mọi người cứ chạy đến đâu thì người ta chạy đến đấy. Bắt đầu tin Châu và thấy bắt đầu ôi chết rồi ấy. Tại vì còn sợ bị bắn nữa, vì đâu biết người ta có súng hay không, mà thấy bà là khó đấy. Đấy, Châu chán lắm, Châu rất là không có một tí nào gọi là thần thái nữa. Lúc ấy chỉ nghĩ là ôi sắp chết thôi, chạy thôi. Cả ekip lôi nhau chạy phát ra ngoài đường thì qua được cái ổ của người ta. Lúc ấy mà có vấn đề gì chắc là làm gì nữa. Thì mình cũng có tìm hiểu về khu đấy, thì chỉ thấy là khá là nguy hiểm, nhưng mà mình nghĩ là mình không làm gì người ta thì cũng sao ấy, mà mình lần này mình dại quá, nên đây cũng là một cái dại của mình sẽ không tự đánh vào đầu mình là không được liều như thế nữa. Nó anh rất mong chờ. Rất mong chờ. Châu làm gì đấy? Úi rồi, em có phải là Châu không? Em phải là Châu không? Châu là ai à? Châu Bùi. Ôi dí mặt em này xấu, lên vlog có được không? Xấu lắm ạ? Kệ ai chỉ lên xấu. Được. Ủa đi hút được không? Không, nồi hết rồi hả? Và rồi cô gái ấy này ấy còn một năm xưa một con bầu trời và nói nó mất chân rồi đấy, cô ấy là gần tụi mà lên. Sửa đi. Mày làm rồi không muốn đi cùng á? Sửa đi. Mẹ ơi. Mặc dù là dậy từ 5 giờ sáng nhưng mà vẫn luôn trong tình trạng là vội. Vì bắt xe rất là khó và trời thì rất là mưa. Cố lên. Tiếng chậm. Rồi, đúng như đó, đúng rồi, đẹp đó, đúng rồi. Và video này có vẻ như là nói hơi nhiều nhỉ. Không biết là mọi người thấy
thấy thế nào và mọi người có nghe được hết không. Và nếu mà ai mà nghe được hết cái video này thì Châu nghĩ đây sẽ là một cái tình yêu lớn của Châu đấy. Vì bản thân Châu nãy giờ ngồi nói không biết là mình nói cái gì mà nói nhiều thế được cơ chứ. Và nếu như mà để nói là cho mọi người những cái lời khuyên hay là cho mọi người biết những cái khó khăn về cái ngành nghề mình theo đuổi, thì cái khó khăn duy nhất ấy đó chính là vượt qua được cái bản thân của mình thôi. Tại vì không ai là sếp của bạn cả, sẽ không có ai bắt bạn là phải đứng lên chụp hình, không ai bắt bạn là phải nghiêm túc làm việc, thì mình phải có đam mê cực kỳ lớn thì mình mới có thể tự động làm được. Rồi, và hy vọng là cái video này mọi người sẽ vẫn thích. Châu thì thấy là Châu nói hơi nhiều đấy, nhưng mà vì Châu không nói thì mọi người sẽ không thể hiểu được là những cái cảnh quay này nó có ý nghĩa gì hết á. Vì mình quay cũng bị đứt quãng nên mình đã cố gắng hôm nay mình sẽ đặt hai cái đèn ngủ của mình trước cái máy quay này để nói chuyện với mọi người. Vì chỉ có buổi tối thì cái không gian nó mới có cái độ tĩnh lặng thế này để nói chuyện thôi, còn ban ngày thì nhà Châu khá là ồn nên là Châu cũng không muốn để ảnh hưởng đến mọi người, ảnh hưởng đến video. Và cảm ơn mọi người, bây giờ Châu phải đi ngủ đây vì mai Châu phải đi quay tiếp rồi. Hy vọng mọi người thích video nhá, bye bye.